Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi lại đến rồi. Sẵn sàng chưa? Câu chuyện bắt đầu. Đối tượng của tôi gọi là rắc rối. Hắn có vẻ rất sợ đồ đạc của nhân viên. Khi đặt hàng giao hàng, anh ấy sẽ cố ý ghi chú đừng dùng hộp cơm tròn để đóng gói đồ ăn. Ngay cả những cặp đôi cũng phải đập biến dạng mới dám mang theo. Tôi nghĩ bạn trai thật kỳ lạ. Tôi đã gửi một bài đăng trên mạng để phàn nàn, nhân tiện xem có cư dân mạng nào biết nguyên nhân không. Không ngờ lại có người trả lời. Nhanh chóng xóa bài đăng đi. Điều này không vui khi hỏi. Bạn tự biết là được rồi. Đừng hỏi anh ta. Tại sao sợ những thứ nguyền mẫu? Tôi đã nói chuyện này với bạn thân. Hắn không tin. Cứ gọi điện hỏi bạn trai tôi. Chờ điện thoại cúp máy. Hắn nhảy lầu tự sát. Đây là còn phải bắt đầu từ một phần cay nóng. Một hôm tôi đang tắm. Bảo bạn trai giúp tôi gọi một phần cay nóng. Chờ tôi tắm xong, giao hàng đã được giao đến rồi. Nhưng điều tôi không thể chấp nhận là không có hộp cơm. Là đồ ăn mang đi dùng một cái túi nhựa mang đến. Bởi vì shipper vô tình làm vỡ túi, súp cay nóng đã được đổ hết rồi. Lầu thành trộn thì rất thái quá. Bên ngoài ship ủy khuất nói là các bạn tự ghi chú không cần hộp cơm tròn. Nhà bán không có hộp cơm nào khác, chỉ có thể gửi bằng túi nhựa. Tôi đã thử. Tôi rất tức giận và không nói nên lời. Đây là lần thứ 3 gần đây gặp rắc rối chuyện kỳ lạ này rồi. Tôi trực tiếp chất vấn anh ta. Ai bảo bạn ghi chú như vậy? Không có hộp cơm làm sao tôi có thể ăn được? Bảo tử đừng giận nhé. Anh đi lấy cho em một cái bát. Và anh ta lấy một bát súp hình vuông từ nhà bếp. Cái bát tròn trong nhà cũng bị anh ta vứt đi. Không chỉ vậy, đồng hồ treo tường của nhà chúng tôi và thậm chí cả nắp sữa tròn của tôi, tất cả đều bị hắn cất đi rồi. Hôm qua tôi đã gọi một chiếc pizza. Mã Phàm còn cố ý lắc bánh pizza đi. Đảm bảo bánh pizza bạn nhìn thấy sau khi mở nắp không tròn. Chuyện gì đã xảy ra gần đây? Anh làm em không có tâm trạng ăn. Anh ổn. Anh chỉ cảm thấy hộp cơm bên ngoài không sạch sẽ, mới cố ý ghi chú như vậy. Cái bát ở nhà ngon quá. Ha ha ha, anh ấy nở nụ cười hòa nhã. Nhưng cái cớ này thật tệ. Nói hay không? Có thể làm gì? Thật đấy. Dạo này em không chịu nổi anh. Không quan tâm Mã Phàm nữa. Tôi vào phòng ngủ một mình, nằm trên giường mở điện thoại. Tôi đăng trên một phần mềm tôi thường xuyên lướt, nói ra chuyện này. Sớm thôi, tôi đã nhận được nhiều bình luận từ các cư dân mạng khác nhau. Rối loạn ám ảnh cưỡng chế. Có phải lo lắng cuộc sống ảnh hưởng đến tâm trạng không? Có rào cản tâm lý với những thứ tròn trịa. Thôi, thành phần bạn trai của bạn không đơn giản. Có lẽ trên mạng bên ngoài là người nổi tiếng. Mặc dù không biết lý do, nhưng chúng tôi luôn khuyên không nên. Hầu hết các bình luận đều thông minh và trêu chọc. Tôi đang muốn bỏ cuộc. Đột nhiên có một cư dân mạng phát biểu, thu hút sự chú ý của tôi. Nhanh chóng xóa bài viết, nhanh chóng xóa bài viết, nhanh chóng xóa bài viết. Tôi không đùa đâu. Bạn nhanh chóng xóa bài đăng, xóa bài đăng, xóa bài đăng. Bên kia liên tục lướt màn hình, xóa toàn màn hình. Nhìn thấy trong lòng tôi không khỏe. Tôi trả lời vì sao tôi muốn xóa bài viết. Đang lướt màn hình block rồi. Ani của hắn tên là Kha Bắc, hình đại diện là một hình bát quái. Gần đây, rất nhiều người trên nền tảng này giả làm cho nên tôi vô thức cho rằng người này là kẻ nói dối. Ngay khi tôi chuẩn bị block anh ta, anh ấy gửi một tin nhắn riêng. Đừng coi thường chuyện đó. Tôi hỏi bạn, có phải trong tên của bạn còn có một chữ Hiền không? Tôi sửng sốt, bởi vì anh ấy nói đúng. Tôi là người rất riêng tư. Nền tảng xã hội không bao giờ sử dụng tên hoặc văn bản liên quan đến tên thật làm biệt danh. Bài đăng này về bạn trai. Đây là tin nhắn đầu tiên tôi gửi. Làm sao Kha Bắc biết tên tôi? Trong lòng tò mò, tôi đã trả lời tin nhắn riêng của bên kia. Sao bạn biết tên tôi? Tất nhiên là tính ra rồi. Tên bạn là Nhã Hiền, bạn trai là Mã Phàm. Cùng năm với bạn. Tôi đã bị sốc. Người này thật sự có thần như vậy sao? Đừng quan tâm nhiều như vậy. Nhanh chóng xóa bài viết đi. Tôi đang nghĩ đến mạng sống của bạn. Bạn có thể giải thích chi tiết không? Tôi chỉ nói về bạn trai thôi. Nhân tiện, cố gắng tìm hiểu xem tại sao anh ta lại đe dọa tính mạng. Nếu bạn không xóa bài viết, tôi nói thêm nữa cũng vô dụng. Nếu muốn sống, hãy tin tôi một lần. Nói đến chuyện này, tôi chỉ có thể xóa bài viết. Bây giờ bạn có thể nói nguyên nhân không? Xóa đi là được rồi. Em gái thối không phải là tôi phải làm cuộc sống. Nhưng những gì liên quan đến điều này thật khủng khiếp. Tôi sợ bạn không chịu nổi. Trước đây đối tượng của bạn có bình thường không? Gần đây mới bắt đầu sợ nguyên mẫu. Vâng, anh ấy thực sự ổn trước đây. Tương tự như tôi đoán. Nhân tiện, bạn chưa hỏi trực tiếp bạn trai của bạn. Tại sao lại sợ những thứ hình tròn? Không, tôi chỉ hỏi anh ta chuyện gì đã xảy ra. Nhưng bạn trai không chịu nói gì. Vậy thì tốt. Đừng bao giờ hỏi anh ta câu đó. Nếu không chắc chắn sẽ có chuyện xảy ra với bạn. Dù sao thì bạn cũng có thể làm theo. Đừng quan tâm đến những thứ khác. Có việc gì bạn có thể tìm lại tôi. Có việc, đi trước đây. Cái gì? Tôi đã gặp. Người này chắc chắn có chút vấn đề. Ngay khi tôi do dự không biết có nên gửi lại một cái account gọi cho tôi cuộc gọi video. Tôi đã nói chuyện với Băng Nguyệt.
Tôi đã nói với cô ta chuyện vừa xảy ra. Băng Nguyệt cũng cảm thấy rất không nói nên lời. Mẹ ơi, tên thần này cũng rất giỏi. Hỏi một câu hỏi, còn có thể hỏi sinh mệnh nguy hiểm. Ai nói không phải? Cho nên bạn hỏi có làm phiền vấn đề đó không? Không, tôi không muốn nói chuyện với anh ấy ngay bây giờ. Gần đây anh ấy rất phiền phức. Loại người nào lại sợ những thứ hình tròn? Mã Phàm thần kinh gì vậy? Không được, tôi phải đi hỏi anh ta giúp bạn. Chờ đã, nếu tôi có câu trả lời, tôi sẽ cho bạn biết. Nhưng tên khốn đó, hắn nói. Bạn thật sự tin chuyện này? Tôi không tin hỏi một câu là có thể xảy ra chuyện gì. Chờ bạn tôi nói xong. Trực tiếp cúp điện thoại. Ngoài cửa truyền đến âm thanh nhã hiền. Lẩu không ăn nữa sẽ lạnh. Đừng giận, được không? Mã Phàm đột nhiên đẩy cửa vào. Anh ấy đã xử lý lại món cây nóng rắc súp. Bây giờ lại là vẻ ngoài hấp dẫn đầy súp. Em đi ăn đi, anh sẽ giúp em sấy tóc. Anh ấy trông rất dịu dàng và chu đáo, nhưng nó luôn khiến tôi nghĩ anh ấy kỳ lạ. Tôi nhận thấy chiếc nhẫn cặp đôi trên tay anh ấy bị biến dạng. Trên đó còn có dấu vết bị đập, ngay cả chiếc nhẫn tròn cũng không bỏ qua cho nó. Có gì đó không ổn. Lúc này điện thoại di động Mã Phàm đổ chuông. Chắc là Băng Nguyệt gọi điện thoại cho hắn rồi. Này, Băng Nguyệt. Tôi cầm lẩu, giơ tay lên. Tôi mơ hồ nghe thấy giọng nói của người bạn thân đó. Dạo này bạn bị sao thế? Không chăm sóc tốt cho Nhã Hiền. Cái gì vậy? Ý bạn là sao? Tôi không làm gì cả. Mã Phàm. Không biết là diễn hay là thật. Băng Nguyệt bên kia điện thoại lại nói. Một câu hỏi. Trong nháy mắt tôi thấy đồng tử Mã Phàm mở to dữ dội. Tư thế của hắn căng thẳng, ngay cả thân thể cũng sáng lên một chút. Đợi đã. Hắn nhanh chóng ra khỏi phòng. Có vẻ như sợ tôi nghe thấy. Mã Phàm bước vào phòng tắm, đóng cửa lại còn phun hoa đến mức tối đa. Tôi đi theo ra ngoài cửa. Tôi muốn nghe câu trả lời của anh ấy, nhưng sửng sốt là một chút tiếng người cũng không nghe thấy. Sau 10 phút, tiếng nước trong phòng tắm ngừng lại, nhưng bạn trai lại chậm trễ không ra. Điện thoại di động đầu tiên báo có tin nhắn mới đến. Là Băng Nguyệt, cô ta gửi tin nhắn, tin tức. Tôi biết câu trả lời rồi. Chúng ta sai rồi, người đó nói đúng. Câu hỏi đó thật sự không thể hỏi. Tôi đi rồi, kiếp sau chúng ta vẫn là chị em tốt. Hãy nhớ, đừng hỏi câu đó. Hãy sống tốt với anh ấy. Ý bạn là sao? Bạn bị sao vậy? Nhưng Băng Nguyệt lại không cho tôi bất kỳ câu trả lời nào. Tôi thực sự ngơ ngác. Thế giới này đang làm gì vậy? Chuyện gì vậy? Bạn trai tôi không có bóng dáng. Cửa mở ra. Đồng tử Mã Phàm đỏ tươi một miếng, sắc mặt rất thấp, khó coi. Tôi chưa bao giờ thấy anh ta như thế này. Nhưng bây giờ tôi lo lắng hơn về Băng Nguyệt. Không, tôi phải tự đi tìm cô ta. Tôi ra ngoài một chút, quay lại sớm. Ngay khi tôi quay lại, Mã Phàm nói. Không cần đi tìm Băng Nguyệt, cô ta đã chết rồi. Tim tôi run lên. Bạn nói cái quái gì vậy? Mã Phàm không dám nhìn vào mắt tôi. Băng Nguyệt bị sao vậy? Nói đi. Anh đang rất lo lắng. Anh nói Băng Nguyệt đã chết rồi. Em không cần phải đi tìm cô ta. Bây giờ em chạy đi cũng chỉ có thể nhìn thấy thi thể của hắn. Anh đã nói gì với Băng Nguyệt? Vừa nãy cô ta hỏi anh qua điện thoại. Anh trả lời thế nào? Tiếng động bất ngờ ngắt lời tôi. Có thể nghe lời một chút không? Đừng hỏi nữa. Mã Phàm đập vào gương phía trên bồn rửa tay. Chiếc gương nặng bị đập vỡ thành một vết nứt. Tôi đã bị sốc bởi bạo lực không thể giải thích của anh ta. Tôi và Mã Phàm và Băng Nguyệt tất cả đều từ trại trẻ mồ côi. Chúng tôi quen nhau hơn 20 năm. Mã Phàm tính cách luôn rất ôn hòa, chưa bao giờ đỏ mặt với tôi. Chuyện gì với anh ta vậy? Tôi thậm chí còn cảm thấy nếu tôi tiếp tục chống lại anh ta, hắn sẽ không ngần ngại đánh tôi. Nghĩ đến đây, tôi cảm thấy vô cùng sợ hãi. Tôi không hỏi nữa. Tôi ngoan ngoãn phục tùng. Tôi về ngủ đây. Tôi cảm thấy Mã Phàm đang nhìn chằm chằm vào lưng tôi phía sau. Vào phòng, điều đầu tiên là thử gọi cho chiến lược gia. Nhưng luôn là trạng thái không ai trả lời. Tôi không dám cầu thả, nhanh chóng lên mạng gửi tin nhắn cho Kha Bắc. Có đó không? Vừa nãy bạn thân và bạn trai nói chuyện điện thoại xong, cô ấy gửi cho tôi một số tin nhắn lạ. Bạn có thể giúp xem không? Tôi cũng đã gửi ảnh chụp màn hình tin nhắn. Chuyện gì vậy? Bạn thân của bạn có hỏi những điều không nên hỏi không? Hình như thế. Lúc đó cô ấy nói muốn hỏi bạn trai tại sao lại sợ hãi như vậy. Một cái gì đó tròn. Bối rối. Sao các bạn không coi trọng lời khuyên của tôi? Tôi đã tính toán. Kết quả hiển thị, người phụ nữ gửi tin nhắn này đã chết rồi. Thông tin chi tiết. Hy vọng cuối cùng tan vỡ. Tôi gần như không cầm điện thoại. Băng Nguyệt và tôi còn thân nhau hơn cả chị em. Sao cô ta có thể chỉ vì hỏi một câu mà chết chứ? Tôi biết bạn đang vội, nhưng càng lúc này càng không thể hoảng sợ. Bạn thân của bạn là người nhảy lầu. Thi thể của hắn sẽ có người nhận. Không cần phải chạy qua ngay lập tức. Bạn trai cô đã giết một người rồi. Tiếp theo sẽ đến lượt bạn. Đại sư có thể nói rõ ràng không? Cho dù là chết, tôi cũng muốn hiểu. Nghĩ đi. Gần đây bạn trai bạn có mua nến về không? Nến, chờ đã, Mã Phàm hình như đã từng mua nến rồi.
Khoảng 4 ngày trước, Mã Phàm mang về một cái túi nhựa. Lúc đó tôi đang xem tivi trên ghế sofa. Hỏi anh ta mua gì, hắn nói không có gì. Tôi nhìn một cái, trong túi là một cây gậy, nửa đỏ nửa trắng, trên đó còn khắc rất nhiều bột. Tôi vẫn thấy trên đỉnh của cây gậy có dây ngắn màu trắng. Bây giờ nghĩ lại, đó hẳn là trái tim nến. Sau khi nói với Kha Bắc chuyện này, hắn lập tức trả lời, đó không phải là nến bình thường, là sáp mỏng của Phật, dành riêng cho người chết. Bây giờ bạn đi thắp những ngọn nến đó đi, dùng nó để chụp ảnh bạn, xem hắn có bóng không. Tin tức này làm tôi hơi bối rối. Ý bạn là sao? Chẳng lẽ bạn nghi ngờ Mã Phàm là anh Phiêu? Còn không? Ngoài anh Phiêu còn có cái gì có thể lợi hại như vậy? Chỉ cần nói một lời là có thể. Cô gái ngốc nghếch, bạn không ngờ đâu. Tin tức này thật sự quá bùng nổ. Tôi không thể tin ngay được. Sư phụ, tôi và bạn trai đến từ một trại trẻ mồ côi. Chúng tôi quen nhau hơn 20 năm. Tất cả đều quen thuộc. Làm sao anh ta có thể là anh Phiêu? Hắn thật sự ngu ngốc. Hắn không thể là gần đây mới biến thành anh Phiêu sao? Nhớ lại, bạn trai gần đây có bất thường nào khác không? Hình như là vậy. Khoảng nửa tháng trước, bạn trai tôi về sớm mấy ngày liền. Luôn là 1-2 giờ tối mới về nhà. Anh ấy nói là làm thêm giờ, nhưng tôi đã xem lịch sử thẻ trên điện thoại của anh ta. Mấy ngày đó rõ ràng là anh ta đi làm vào giờ bình thường. Điều kỳ lạ hơn là một ngày kia, khi anh ta về muộn, toàn thân bị thương, quần áo bị giày nhuộm đỏ một nửa, quần cũng bị hỏng. Lúc đó tôi sợ quá. Nhưng anh ấy khẳng định mình không sao, vừa bị ngã. Bạn trai nói rất khó khăn. Tôi cũng không nghĩ nhiều. Đúng rồi, chắc anh ta đã chết từ hôm xảy ra chuyện. Đầy vết thương, có thể là tai nạn xe hơi. Bây giờ người trong nhà bạn không còn là bạn trai bạn nữa, mà là một cái tràn đầy ý nghĩ hại người. Không thương xót. Chắc là muốn mình quay đầu lại. Đừng buồn nữa. Nhanh chóng thắp nến để xác minh nhé. Rất thấp thỏm, tôi cố ý ngắt điện, giả mạo dấu hiệu hư hỏng mạch điện. Trong phòng bỗng nhiên tối đen. Tối quá. Em sợ quá, em sẽ đi lấy nến. Sau đó tôi thuận theo tự nhiên lấy ra nến Mã Phàm mua. Sau khi đốt xác Phật, bóng của tôi bị ánh nến kéo rất lâu. Mã Phàm, anh ta thật sự không có bóng dáng. Hắn muốn giết tôi. Cuối cùng tôi đã thoát khỏi tay bạn trai. Lại gặp một lão già quái dị. Bạn không thể đi. Tôi chạy về phòng gửi tin nhắn cho Kha Bắc. Bạn trai tôi thật sự không có bóng dáng. Hắn là anh Phiêu. Nhưng điều này có liên quan gì đến hình tròn? Tại sao chỉ cần hỏi câu hỏi đó là sẽ thay đổi? Chắc là hắn đã nhận được sự giúp đỡ của cao nhân. Linh hồn không bị mất, nhưng bởi một loại chủ nhân pháp khí nào đó, cho nên còn có thể duy trì hình dạng con người đi hại người. Tôi đoán không thể tức giận, rất có thể là hình tròn. Câu hỏi đó chính là điều kiện kích hoạt cái chết. Bạn phải lấy thứ đó nhanh lên. Chúng ta phải thực hiện bước tiếp theo để ngăn chặn hắn. Đồ chắc chắn ở trong nhà bạn. Bạn đi tìm đi. Tôi sẽ đi ngay bây giờ. Tôi đang chuẩn bị ra ngoài. Vừa quay đầu lại còn khép một khuôn mặt lại. Em đang tìm gì vậy? Mã Phàm không biết khi nào mở cửa đến sau lưng tôi. Linh hồn tôi gần như bị dọa bay ra ngoài. Em đang nói chuyện với ai vậy? Tìm cái gì? Lại muốn đi tìm Băng Nguyệt sao? May mà anh ta không nhìn thấy toàn bộ nội dung cuộc trò chuyện. Cứ tưởng tôi đang lo lắng cho bạn thân. Tôi nhanh chóng bịa ra một cái cớ. Mã Phàm không nghi ngờ gì nữa. Bây giờ không còn sớm nữa, em đi ngủ đi. Em biết rồi, đang chuẩn bị đi ngủ đây. Sau khi nhìn tôi nằm trên giường, Mã Phàm ra khỏi phòng và đóng cửa lại. Không lâu sau khi anh ấy rời đi, tôi ngồi xuống giường. Đèn trong phòng khách đang sáng. Tôi đẩy cửa ra một khe hở, thấy bạn trai ngồi trên ghế sofa. Trên bàn trà có 2 con heo đất. Anh ta toàn tâm toàn ý lấy đồng xu đổ hết ra, sau đó đặt từng đồng một, đặt vào thùng các tông anh ta đặc biệt chuẩn bị. Lén chụp lại cảnh này, tôi gửi cho Kha Bắc. Nhìn bạn trai bạn xem. Tình hình có vẻ không tốt. Bên cạnh có kim không? Bạn chọc khăn giấy thử xem. Tôi không biết. Lật hộp lật tủ tìm một cái. Kim khâu cắn răng đâm vào khăn giấy. Không đau. Điều kỳ lạ hơn là không chảy máu. Tình huống gì? Còn chưa kịp hỏi Kha Bắc, ngoài cửa có tiếng kéo ngăn kéo. Tôi lại chọc vào cửa. Chỉ thấy bạn trai từ trong ngăn kéo lấy ra một vật giống như la bàn màu đồng. Thứ đó tình cờ là hình tròn. Có một cái kim đang chậm rãi xoay tròn ở giữa. Thang đo hai bên đầu và đuôi lần lượt viết 2 chữ sống và chết. Thật sự đang chuyển từ hướng sang đầu sinh. Mã Phàm mỉm cười và nói tùy thuộc vào bạn. Con trỏ đã đi được nửa đường rồi, sắp đến lúc sinh rồi. Một linh cảm không rõ ràng hiện lên trong lòng. Tôi nói với Kha Bắc những chuyện này. Kha Bắc nói chính là hắn. Đây là mệnh bàn, không chỉ có thể thuê hồn, còn có thể giết. Hắn định giết bạn bằng cái này, để bạn chết thay cho anh ấy. Loại bỏ hơn một nửa, bạn đã làm một nửa rồi. Cho nên bạn đâm kim không chảy máu. Chờ kim đến khi sinh, hắn sẽ sống lại, và bạn sẽ chết hoàn toàn.
Giờ bạn phải tìm cách ra khỏi căn nhà đó. Nếu không sẽ còn tệ hơn số phận của bạn thân. Đúng rồi, khi đi, hãy tìm cách mang theo biểu đồ. Bây giờ tôi lái xe đi tìm bạn. Đưa cái bàn cho tôi sẽ giúp bạn giải tỏa tổn thương. Bạn đến tìm tôi. Sao bạn biết tôi sống ở đâu? Tôi là lướt bài cùng thành phố nhìn thấy bài đăng của bạn. Chúng ta chắc chắn không xa đâu. Bạn cho tôi vị trí khu phố. Bây giờ tôi vẫn còn kịp. Đẩy cửa phòng ngủ. Lúc này tôi mới phát hiện ra Mã Phàm không biết đi đâu rồi. Trên bàn trà có bản mệnh đó. Thùng các tông chứa tiền xu cũng biến mất. Ngay bây giờ, tôi bước nhanh đến trước bàn trà, cầm lấy mệnh bàn liền chạy thẳng đến cửa. Ơn trời, cho đến khi tôi rời đi, Mã Phàm vẫn chưa trở lại phòng khách. Chúng tôi sống ở khu phố cũ trên tầng 4. Không có thang máy. Theo tôi xuống cầu thang, đèn điều khiển bằng giọng nói trên đầu sáng lên. Đột nhiên chân tôi run lên. Vì tôi nhìn thấy góc giữa tầng 3 và tầng 4 đang thu mình một người. Một ông già mặc áo khoác vàng rách nát. Cũng giống như một người ăn xin. Khi tôi đi ngang qua anh ta, đối phương bỗng nhiên mở miệng. Cô gái nhỏ, bạn định đi đâu với cái này? Hắn đã biết thứ này rồi. Tôi có biết bạn không? Chắc bây giờ bạn không biết. Chúa ơi! Trực giác nói với tôi người này không giống người tốt. Tôi không muốn dính líu với anh ta. Chân muốn đi. Bạn không thể đi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Phòng của chúng tôi cứ luôn bị mất hàng chuyển phát nhanh. Hôm đó, tôi nhận được hàng chuyển phát lạ. Có người nhắc nhở tôi rằng nhất định không được mở. Khi âm thoát ra từ trên đó sắp thành mây hình nấm rồi. Tôi nghe xong, không dám động vào hộp hàng đó. Nhưng trong nháy mắt, vừa mới chớp mắt, hộp hàng lại biến mất rồi. Chiều hôm đó, tôi thấy bạn cùng phòng lén lút đem một thứ đồ chơi giống như búp bê ném vào thùng rác. Trên tay cô ấy xuất hiện một dấu răng. Vết thương rất mới, giống như bị một chiếc miệng nhỏ cắn vậy. Nhưng mà, miệng của ai mà lại nhỏ vậy? Phòng của chúng tôi luôn bị mất hàng chuyển phát nhanh. Hàng vừa mới nhận về tức thì không để ý cái là không thể tìm thấy nữa. Không lâu sau, cô bạn cùng phòng khoe khoang với mọi người đồ cô ấy mới mua. Điều kỳ lạ là những gì cô ấy khoe lại luôn giống với những hộp hàng bị mất của chúng tôi. Mỗi khi chúng tôi hỏi cô ấy sẽ luôn la làng lên. Có ý gì đấy? Mọi người nói tôi là ăn trộm mà. Bằng chứng đâu? Mấy người có quyền gì mà vu khống tôi? Chúng tôi thật sự không có chứng cứ. Cô ấy khóc la sùm cả lên. Nỗi uất hận này không thể nào tha thứ. Tôi sẽ phản ánh lên nhà trường. Các người bắt nạt tôi. Tôi không thể chịu nổi cái bầu không khí này. Với suy nghĩ nhịn một chút cho mọi chuyện êm xuôi, chúng tôi đã chọn sự hòa bình. Không ngờ vì cái sự nhượng bộ này, ngược lại khiến cô ấy càng thêm kiêu ngạo. Cô ta thường đem những thứ đồ mới của cô ta khoe khoang trước mặt chúng tôi. Ôi cái loại mặt nạ này, tôi mới mua này, đắt là đắt thật đấy. Nhưng mà con gái mà, phải luôn chịu khó đầu tư cho bản thân. Tôi không thích màu sắc của chiếc váy này. Nhưng mà, cũng lỡ mua rồi, đành miễn cưỡng mặc vậy. Dù hàng hiệu cũng tốt hơn mấy cái hàng chợ. Về sản phẩm dưỡng da, tôi chỉ sử dụng mỗi hiệu này thôi. Các bạn nghe nói qua chưa? Ngoại trừ hiệu này ra, ai xài rồi mới biết. Hí hí, sao mà không biết được cơ chứ? Nó đều là hàng của chúng tôi đặt. Hôm nay, tôi nhận được một phần hàng lạ. Khi định mở ra, bạn cùng phòng Lali đã cản tôi lại. Châu Tĩnh, hàng của cậu có vấn đề. Đừng tháo ra không có lợi ích gì đâu. Phòng ngủ của chúng tôi có 4 người. Tôi với Lali có quan hệ thân thiết nhất. Tôi rất tôn trọng cô ấy. Nên về hộp hàng này tôi không động vào. Vốn cũng là thứ không rõ nguồn gốc. Không thể tìm thấy địa chỉ giao hàng. Lại còn không biết bên trong có cái gì. Tôi còn lo lắng có phải lần trước đã đánh giá tệ. Nên chủ shop đã tức giận, gửi cho tôi combo phân tiêu chảy để trả thù. Tôi để hàng dưới bàn làm việc. Nhưng trong nháy mắt, nó lại biến mất. Lali đã từng nói, hàng này không thể vứt bừa bãi. Nếu không sẽ gây rắc rối cho người khác. Tôi vội vàng tìm hết các ngóc ngách thêm một lần nữa. Nhưng cũng không tìm thấy. Trong phòng chỉ có mỗi cô ta đang đeo tai nghe nghe nhạc. Tôi vỗ vai cô ấy. Cô ta quay đầu lại, nhẹ nhàng tháo tai nghe ra, hỏi tôi rằng có chuyện gì. Ngưu, hàng mà tôi để dưới bàn. Cậu có thấy nó không? Không thấy. Nói xong câu đó, cô ta quay đầu định tiếp tục đeo tai nghe. Tôi vội chặn cô ta lại. Ngưu, Lali nói rằng hàng này có gì đó không đúng. Nếu cậu nhìn thấy nó, hãy nói với tôi nhé. Ngưu mở to mắt và liếc tôi. Cái nhỏ điên Lali đó, nhìn cái gì cũng nói không ổn. Tôi không thích cô ta nói Lali như vậy. Trả lời một cách không vui. Lali nếu nói như vậy, chắc chắn có lý do của cô ấy. Nghe lời khuyên, ăn no bữa. Không nghe lời khuyên, còn ngu hơn nữa. Ngưu mỉm cười nhìn tôi. Cậu nói với tôi cái này có ích gì? Tôi có thấy hàng của cậu đâu. Lali là loại người cọc cằn. Sau một hồi, sau khi phát hiện hàng đã biến mất, cô ấy trực tiếp kéo tai nghe của Ngưu xuống. Hàng của tôi đâu? Cô ta hỏi rất trực tiếp. Ngưu vẫn giả vờ ngu ngốc. Hàng gì tôi không biết. Mấy người đừng làm phiền tôi được không? Ai làm mất thì tự đi tìm. Có liên quan gì đến tôi? Trước đây, mỗi khi chúng tôi xảy ra mâu thuẫn với Ngưu, Lali cơ bản không tham gia.
Theo cách cô ấy nói, những gì Ngưu Ngưu làm sẽ tổn phúc của chính cô ta. Toàn thân đều tỏa ra khí chất âm u, không sạch sẽ. Loại người này dễ gặp phải tiểu nhân, mất tiền tài, mệnh xui xẻo. Cô ta nghĩ đã lợi dụng được đồ ngon, thực ra cả đời không may mắn. Người ác có trời diệt. Nói chung là đạo lý như vậy. Nhưng hôm nay, không biết có phải do hộp hàng kỳ lạ đó không? Lần đầu tiên Lali bộc lộ sự tức giận của mình trước mặt cô ta. Ngưu Ngưu, hộp hàng đó tỏa ra luồng khí như mây nấm rồi. Nếu muốn ăn trộm thì ăn trộm cái gì cũng đừng có trả giá bằng mạng của mình. Ý cô là sao? Ngưu Ngưu liền nổi giận, đập bàn đứng lên. Lali, cô dựa vào đâu mà dám nói tôi là ăn trộm? Cô có bằng chứng không? Tại sao lại vu khống tôi? Được rồi, vẫn giả bộ à? Tìm được hàng co giấu ở đâu? Lúc đó thì mọi chuyện đã rõ. Tìm đi. Ngưu Ngưu vẫn không ngừng thách thức. Tốt nhất bạn nên tìm. Lali không nói hai lời, bắt đầu tính toán. Chỉ thấy 5 ngón tay của cô ta linh hoạt chuyển động, giống như hiệu ứng anime vậy. Xong rồi, Lali chỉ vào tủ đồ đã khóa của cô ta. Chắc chắn ở trong đó. Mở ra, Ngưu Ngưu bỗng giật mình. Trên mặt nhanh chóng lóe lên một chút căng thẳng. Cô ta đứng chặn tủ lại. Không được, trong tủ toàn là đồ dùng cá nhân của tôi. Lali không thèm nói một tiếng với cô ta. Bước 2 bước qua đó, một tay đẩy Ngưu Ngưu ra chỗ khác. Tủ trong phòng ngủ thống nhất sử dụng khóa kiểu cũ. Chìa khóa cũng tương tự. Lali cắm chìa khóa của mình vào, vặn qua lại vài lần. Tiếng mở khóa, tủ đã mở. Hộp hàng quen thuộc liền xuất hiện trước mi tớ, một con người hám lợi. Tôi lập tức có cảm giác hả hê trong lòng, lập tức nhìn về phía Ngưu Ngưu, xem cô ta còn gì để nói. Ngưu Ngưu tức giận đỏ mặt, liền đẩy mạnh Lali. Cô bị điên à? Ai cho cô mở tủ của tôi? Lali cũng không nhẫn nhịn nữa, thử đẩy lại tôi xem. Ăn trộm hàng, cô còn mặt mũi nào không? Tin tôi tát vào mặt cô không cái con này. Lali giơ tay hù cô ấy. Ngưu Ngưu không những không sợ, ngược lại còn đưa mặt về phía trước. Có gan thì đánh. Mày dám chạm vào tao, tôi đã không ưa cậu rồi. Dựa vào cái gì mà nói tôi ăn trộm? Đây là hàng của tôi không được sao? Con cứng miệng lắm. Lali lấy hàng trong tủ ra. Nếu trên hóa đơn chuyển phát nhanh có tên tôi là đủ chứng minh nó là của tôi. Tuy nhiên, thông tin trên hóa đơn hộp hàng đã bị xé sạch sẽ rồi. Ngưu Ngưu giật lại hộp hàng một cách kiêu ngạo. Lali, muốn gì thì tự mua đi, cướp đồ của người khác không biết xấu hổ. Lali bộc lộ một khuôn mặt khó chịu. Được, vì là chuyển phát nhanh của bạn. Vậy bạn nói bên trong là cái gì? Sự kiêu ngạo của Ngưu Ngưu đột nhiên biến mất. Cô ấy bỗng bị đơ, nói chuyện lắp bắp. Tôi không biết, anh trai tôi gửi cho tôi. Không nói gửi cái gì, mở ra xem không phải là biết rồi sao? Chắc là sợ để sơ hở. Cô ấy nhanh chóng đi tìm một cây dao. Ngưu Ngưu, tôi nhắc cậu này, hàng này không nên tháo ra, nếu không cậu sẽ hối hận. Tiếng rạch dao hồi đáp lại Lali. Đó là âm thanh mở hộp hàng. Lali bỗng căng thẳng nổi gân xanh, ánh mắt nhìn vào Ngưu Ngưu, y như một viên đạn. Ngưu Ngưu nhanh chóng mở hộp hàng, vui vẻ lấy đồ bên trong lên. Là búp bê. Tôi đã nói rồi mà, anh trai tôi biết tôi thích búp bê. Hàng này là anh ấy gửi cho tôi. Các cậu xem búp bê dễ thương phải không? Dễ thương hả? Trong lòng tôi bỗng ớn lạnh. Con búp bê này trông giống như một con búp bê trong một bộ phim kinh dị. Nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt, biểu cảm hung dữ, vết máu trên người, đặc biệt là đôi mắt lòi ra như muốn nhảy ra khỏi hốc mắt. Ngoài ra, trên cổ con búp bê này có vô số vết nứt kỳ lạ, cứ như thể mới bị ai chặt đầu vậy. Tôi nói không nên lời nhìn Ngưu Ngưu. Hay là cậu xem lại hình dạng của con búp bê này đi. Ngưu Ngưu sau đó cúi đầu xuống nhìn con búp bê, biểu cảm hoảng sợ. Lali nở nụ cười mỉm. Ngưu Ngưu, thứ đồ chơi này không những nhìn kinh dị, trên người nó còn rất nặng âm khí, người bình thường không thể chịu nổi. Tôi khuyên cậu tốt nhất đưa cho tôi, nếu không cậu sẽ rước họa vào thân mà bản thân còn không biết. Thật biết nói diễn. Ngưu Ngưu khinh thường hừ một tiếng. Tôi thích loại búp bê kinh dị này đấy. Ai mà chẳng có sở thích đặc biệt. Có liên quan đến cô không? Được. Lali giơ bàn tay ra. Có giỏi thì cứ cứng đầu đi. Hoàn toàn không muốn quan tâm nữa. Tôi thấy con búp bê đó hơi đáng sợ. Hai mắt đen thẫm, giống như lén nhìn chằm chằm vào người ta vậy. Còn đang muốn khuyên Ngưu Ngưu vài lời nữa thì Lali đã kéo tôi rời khỏi đó, kể cô ta, để cô ta tự gánh hiệu quả. Chuyện hộp hàng này từ từ bị lãng quên. Búp bê kinh dị thuộc sở hữu của Ngưu Ngưu. Tôi đã nghĩ hàng này không biết là ai gửi đến. Nếu gặp phải chuyện gì tâm linh, chắc chắn là ai đó cố tình chơi khăm. Nếu không, con nhà lành ai lại gửi đến một con búp bê đáng sợ như vậy. Không ngờ mà Ngưu Ngưu lại dám nhận, dũng cảm quá. Sau đó, chiều hôm đó, tôi từ thư viện trở về, từ xa liền thấy Ngưu Ngưu lén lút ném một cái gì đó vào thùng rác. Tôi chạy tới vỗ vai cô ta. Ngưu Ngưu,
Cậu vứt gì thế? Sau khi bắt chuyện, đầu tôi nhìn vào thùng rác, bất ngờ nhìn thấy con búp bê đáng sợ đó nằm trong thùng rác cùng với hộp chuyển phát nhanh. Tôi lặng lẽ thu lại ánh mắt. Mặt cô ta đỏ bừng, vội đóng nắp thùng rác và nói tôi: nhìn cái gì? Tôi không muốn nữa, được không? Tôi thì thầm: không phải cậu nói cậu thích búp bê kinh dị nhất sao? Cô ấy giả vờ không nghe thấy, quay đầu rời đi. Tôi liền đuổi theo cô ấy. Ngưu ngưu, Lali đã nói rồi, con búp bê này không thể vứt đi được. Nếu bị người khác nhặt được sẽ gây rắc rối cho người khác. Lali, cậu là chó của nó hay sao? Nó nói gì cậu cũng tin. Tôi không nói nên lời. Đôi khi tôi không hiểu tại sao một tên trộm lại nói chuyện cứng rắn như vậy. Giống như cô ta không biết mình là một tên trộm. Quên đi, không để ý đến nó nữa. Việc Ngưu ngưu vứt con búp bê, tôi phải nói với Lali mới được. Nếu không sẽ thật sự gây ra họa lớn. Tôi và Ngưu ngưu lần lượt về phòng mình. Nó không nói một lời mà leo lên giường nằm. Tôi còn chưa kịp nói chuyện với Lali, liền nghe thấy một tiếng hét kinh hoàng trên giường. Sau đó, Ngưu ngưu gấp gáp leo xuống giường. Sao thế? Tôi hỏi. Ngưu ngưu rưng rưng nước mắt, cả người đều run rẩy. Nghe thấy tôi hỏi, cô ấy như nhìn thấy cứu tinh, liền xông tới chỗ tôi, trốn ở đằng sau tôi. Cái thứ đó, nó quay trở lại rồi, ngay trên giường tôi. Tôi rõ ràng vừa vứt đi rồi. Cậu cũng thấy mà. Thứ đó, không lẽ là... Lưng tôi bắt đầu toát mồ hôi lạnh, không thể tin được nhìn về Ngưu ngưu. Cô ta không ngừng gật đầu với tôi, hai hàng nước mắt tuôn rơi. Chính là con búp bê đó. Nó đang ở trên giường tôi, tóc trên người tôi dựng hết cả lên. Không phải con búp bê bị ném vào thùng rác sao? Tôi tận mắt nhìn thấy Ngưu ngưu vứt đi. Chắc không phải Ngưu ngưu đang hù mình đâu ha. Tôi lấy hết can đảm, đứng lên ghế để nhìn lên trên giường. Vừa mở mí mắt ra, trước mặt là đôi mắt lòi lõm, đôi mắt tròng đen man rợn nhìn chằm chằm tôi. Tôi ráng hít thở, lùi lại một cách vô thức. Cái ghế nhỏ quá, vừa lùi 2 bước đã hết chỗ đứng, suýt nữa là ngã xuống đất. May mà Lali kịp thời giữ tôi lại và giúp tôi xuống đất một cách an toàn. Lali lúc này choàng tay nhìn về phía Ngưu ngưu. Sao vậy? Không phải là cậu thích búp bê kinh dị nhất sao? Tại sao lén lút đem đi vứt thế? Ngưu ngưu với gương mặt trắng bệch, không còn muốn tranh cãi với Lali. Lấy tay cảm nhận nhịp tim đập của mình, cô ấy lắp bắp nói: vốn dĩ tôi không định vứt nó, là nó cắn tôi. Cô ấy đưa tay ra, trên tay cô ấy có một vết cắn, có một vòng tròn dấu vết màu đen và đỏ. Tôi nhìn kỹ hơn, đó là một hàng dấu răng, còn rất mới, như bị một cái miệng nhỏ cắn vậy. Nhưng mà, miệng của ai nhỏ vậy? Với lại, vết cắn cũng không đều. Màu sắc của vết thương rất sẫm, đem lại một cảm giác rất bẩn. Lali lại nhìn sơ qua, nói một cách chắc chắn: âm độc. Cái gì là âm độc thế? Cậu có thể hiểu rằng đây là âm khí. Tôi đã nói rồi, thứ này âm khí nặng, ai dính vào ai không thể thoát ra được. Đáng tiếc có người không nghe lời khuyên. Ngưu ngưu biết Lali đang ám chỉ mình. Cô ấy cảm thấy cứng đơ, nước mắt rưng rưng, trên mặt đầy sợ hãi. Lali không để mặt mà liếc nhìn cô ta một cái, nói với tôi bằng giọng nói hả hê: hộp hàng đó vốn là nhằm vào bạn. Không ngờ có người lại thích ăn trộm, kết quả người bị cắn biến là nó. Tôi đột nhiên nhận thức được rằng Lali nói không sai chút nào. Chuyển phát nhanh đó vốn là gửi cho tôi. Ngưu ngưu cũng phản ứng lại, chỉ vào mũi tôi rồi hét lên: Song Tinh, tất cả là tại cô. Là cô đã hại tôi, tất cả là lỗi của cô. Tôi đơ ra một chút, dần dần cơn tức giận đã kéo đến. Ngưu ngưu, cô đừng chọc cười tôi đã làm gì cô? Là tôi bảo cậu ăn trộm nó phải không? Chính cô thích làm ăn trộm, thường ngày ăn cắp dầu gội đầu của chúng tôi, sản phẩm chăm sóc da, ăn trộm quần áo của chúng tôi, ăn trộm đồ ăn vặt của chúng tôi. Thôi tạm thời chưa nói tới đi. Thậm chí cậu còn trộm cả hàng chuyển phát. Cậu có ngày hôm nay là đáng đời. Đây là hậu quả của việc ăn trộm. Báo ứng. Ngưu ngưu bị tôi mắng đến không nói nên lời, đứng yên không nói gì. Đổi lại nếu là Song Tinh, cô ấy sẽ không tháo dỡ hàng chuyển phát nhanh đó. Ngưu ngưu, cô trúng âm độc, không thể đổ lỗi cho bất cứ ai. Muốn trách cũng chỉ có thể trách chính mình vừa tham lam vừa ngu ngốc. Ngưu ngưu căm hận cắn lấy môi mình, như thể nuốt chửng sự nhục nhã vào bụng. Lali từ từ leo lên. Khi đã đến trên giường, bắt con búp bê kỳ lạ đó đi. Sao? Mày vẫn còn thích quậy phá, phải không? Cô ấy tát vào mặt con búp bê, khiến đầu nó quay như chong chóng, quay vài vòng dọc theo vết cắt trên cổ. Không thể dừng lại. Lali nhìn chằm chằm con búp bê, dần dần thu lại vẻ mặt đùa giỡn. Ánh mắt đột nhiên trở nên nghiêm túc, ánh sáng sắc nét. Khoảnh khắc này, khí chất của cô ấy thay đổi, cùng với dòng chảy của không khí xung quanh dường như chậm lại. Với khuôn mặt nghiêm túc, giơ tay phải lên, ngón tay cái đưa xuống, ngón trỏ và ngón giơ kế bên nhau, đỉnh sọ chính âm. Vừa dứt lời, hai ngón tay đập mạnh vào đỉnh đầu búp bê. Trông rõ ràng chỉ là một cú gõ nhẹ,
Nhưng, ngay lúc cô ấy dừng lại, một vết nứt trên đỉnh hộp sọ của búp bê đã xuất hiện, tách cơ thể của con búp bê thành hai nửa. Con búp bê đáng sợ cứ như thế tan thành mây khói và sau biến mất đi. Tay của Lali vẫn giữ tư thế cầm búp bê, nhưng con búp bê đã biến mất. Lòng bàn tay cô ta trống rỗng, tôi không thể diễn tả được cú sốc bên trong. Nổi da gà đến nỗi thấy tiền cũng không biết nhặt. Làm sao bây giờ? Đột nhiên cảm thấy Lali rất ngầu. Lali cử động đầu ngón tay, hạ lông mày xuống, dường như đang nghĩ gì đó. Một lúc sau, cô ấy nói với Ngưu Ngưu, âm độc trong cơ thể cậu phải mất không ít thời gian để xử lý. Ngưu Ngưu, tôi nhắc nhở cậu là cô đã bị đầu độc rồi. Nếu nặng hơn nữa, cho dù đem âm độc ép ra ngoài, nó cũng sẽ gây tổn hại vĩnh viễn cho cơ thể bạn. Cho nên, kiềm chế lòng tham, đừng có tham lợi ích trước mắt. Bất kể cám dỗ nào trước mặt cậu, đừng để bị dính bẫy. Nếu không, thần tiên cũng không cứu được. Ngưu Ngưu vội vàng gật đầu, khuôn mặt lộ sự khủng hoảng, không còn nhìn thấy một chút kiêu ngạo nào nữa. Lali lại nhìn quanh phòng ngủ, suy nghĩ, tôi nghi ngờ có thứ gì đó bẩn thỉu đang theo dõi phòng ngủ của chúng ta. Vì sự an toàn, thời gian tới mọi người đừng đem hàng lạ về phòng nữa. Một lần thói hai lần quen, số lần mang về nhiều hơn, người ta sẽ biết đường. Tôi liền vâng lời, gật đầu như tỏi, trở nên cực kỳ ngoan ngoãn. Ngưu Ngưu buồn cười đưa tay ấn đầu tôi. Đang định mở miệng nói chuyện, người bạn cùng phòng đã về quê tuần trước, đẩy cửa đi vào. Lạ thật đấy. Cô ấy lắc cái hộp chuyển phát nhanh trong tay. Tôi nhận được một chuyển phát nhanh lạ, không tìm thấy thông tin thanh toán, không biết ai gửi đến. Bên trong có gì nhỉ? Trong phòng lập tức yên tĩnh. Ba người chúng tôi ngơ ngác nhìn vào hộp hàng của cô ấy. Có chuyện gì vậy? Biểu cảm của mọi người là sao thế? Chuyển phát nhanh này là do mọi người gửi hả? Ngưu Ngưu sợ hãi lắc đầu. Tôi không nói nên lời. Lali tức giận thốt ra câu chửi thề. Lại nữa, cái thứ này sẽ không bao giờ kết thúc. Châu không rõ nên đặt chuyển phát nhanh lên bàn, chuẩn bị mở nó ra. Chúng tôi liền đồng thanh nói, đừng chạm vào. Dọa cô ấy đến nỗi thu tay vào, nhìn chúng tôi một lượt, nói một cách khó chịu, mọi người đừng hù tôi được không? Để tôi tháo nó, Lali nói. Có người giúp đỡ tháo nó, Châu cũng yên tâm hơn, chủ động nhường qua một bên. Lali cắn chặt răng mình, da thịt cứng đơ, 10 ngón tay bắt chéo nhau. Hoạt động cổ, mới tiễn một đứa đi, lại thêm một đứa tới. Tôi muốn xem nó là cái gì mà dám xuất hiện trước mặt bà. Cô ấy nhanh chóng mở hộp hàng ra. Trong hộp chuyển phát nhanh có một con búp bê quen thuộc, giống hệt như cái đã biến mất trước đó. Ngưu Ngưu và tôi nổi hết cả da gà trên tay không nói nên lời. Châu lại xem hình dạng của búp bê, liền tự kiểm điểm bản thân, tôi không đắc tội với ai phải không? Cô ấy không hề biết chuyện đã xảy ra lúc nãy, nên không thể hiểu sâu sắc nỗi kinh hoàng xương lông của chúng tôi lúc này. Rồi đột nhiên, con búp bê kỳ lạ đó bật ra khỏi hộp, đứng thẳng trên bàn. Dưới cái nhìn sợ hãi của mọi người, đầu bắt đầu xoay 360 độ. Trong quá trình này, con búp bê đã nhớ hết mặt của chúng tôi. Ngay sau đó là một tiếng nhấp chuột, vết thương vặn dọc cổ, lăn một cách lóc cóc ra khỏi cơ thể, dừng lại sau khi lăn một vài vòng trên bàn, lộ ra đôi mắt đáng sợ nhìn chằm chằm tôi. Tôi dường như nhìn thấy ác ý lạnh lùng trong mắt nó, ánh mắt như căm hận sâu sắc nhìn vào tôi, khiến tôi cảm nhận được cái nhìn đáng sợ của linh hồn ma quỷ. Cắt đầu của mày đi. Một giọng nói ngột ngạt từ cổ họng của con búp bê, giọng nói như dao, giọng nói chói tai. Tôi bị dọa điên rồi, đầu óc trống rỗng, vẫn chưa hoàn hồn. Phần thân còn lại của búp bê bị ngắt kết nối từ thắt lưng, chia làm đôi, thân trên rơi xuống bàn, phần thân dưới vẫn đứng thẳng. Trong khi đó, phần đầu vẫn nhìn chằm chằm vào tôi, đôi mắt liên tắc di chuyển trong hốc mắt, nhìn thẳng vào Ngưu Ngưu. Bẻ gãy lưng của mày. Giọng điệu man rợn, như một lời nguyền. Ngưu Ngưu người run cầm cập. Đột nhiên, phần thân dưới còn lại của búp bê gãy thành hai phần từ khúc qua đầu gối. Lần này nó nhìn về phía Châu. Cắt đầu gối của mày đi. Châu sợ đến nỗi mở to miệng, liền lùi lại. Cuối cùng con búp bê quay sang Lali. Hắn không nói gì cả, trong miệng phát ra một loạt tiếng cười khúc khích, cười như một đứa trẻ điên.